Ủa anh Đạt? Cậu ngu vừa vừa chứ. Bộ muốn chết hay sao mà làm những chuyện như vậy hả? Làm gì làm sao? Anh nói sao em không hiểu. Sao lại xông vào chỗ thi công, chụp hình chụp ảnh? Cậu ở đó có một mình, tụi nó thì đông. Tụi nó đánh cho là thiệt thân, lại còn có thể ở tù vì cái tội đánh cắp thông tin công trình quốc gia nữa đó. Hiểu chưa? Ủa sao lạ vậy? Em phát hiện ra sai trái, chỉ muốn mọi sự tốt đẹp. Tưởng có công được thưởng, hóa ra lại thành có tội à. Ông giám đốc Thịnh thì khen một đằng, còn anh lại nói một nẻo là sao? Ông khen là khen tính tốt của cậu, tôi chửi là chửi cái ngu của cậu. Người ta ăn bạc tỷ mới dám mạo hiểm thân xác, chứ cậu làm ăn lương tháng mà bày đặt làm người tốt làm cái gì? Rồi khổ vợ khổ con, cứ thích xía vào chuyện của người khác đi, có ngày hối không kịp. Anh Đạt, em hiểu ý anh muốn gì, nhưng tổ mẹ tôi nó làm ăn như vậy được không? Rồi mình không nói, có còn là con người nữa hay không? Chúng ta biết thêm gì về anh bạn Quý? Theo điều tra, toàn bộ tài sản của Quý bao gồm một căn nhà 3 tầng lầu và một số tiền gửi trong ngân hàng tương đối lớn. Nhưng so với số tiền mà y dùng để cá độ, cờ bạc thì chẳng thấm vào đâu. Cờ bạc và cá độ không phải là phong cách sống của một tay trùm. Quý có trở thành đối tượng chính trong vụ này không? Tất nhiên là không. Hắn chỉ là nhân vật phụ. Nhân vật chính đang nằm ở đâu đó, kín đáo và an toàn. Thiệt ra vụ này á sẽ còn diễn biến phức tạp hơn chúng ta tưởng nhiều. Nghĩa là sao? Nghĩa là chúng ta đang đứng trước một tập đoàn tội ác. Có thể Ly Quý chỉ là con tốt thí, kể cả Thịnh cũng vậy. Kẻ đang thực sự chơi cờ phải là Trần Lợi. Đúng, là cha con Trần Lợi đó. Vậy thì nguy hiểm cho Quỳnh quá. Đúng là hơi mạo hiểm. Tối nay cổ về, em gọi điện nhắc Quỳnh thận trọng giùm anh. Không đi về khuya, không mạo hiểm đi xa độc lập. Gai Quỳnh vào đó rồi, anh có thấy gờn gợn. Linh cảm của anh tốt lắm mà. Dừng lại chỗ đó đi anh, em tự đi bộ về được rồi. Chỗ nào? Đó. Ngay chỗ đó hả? Ừ, tới chút xíu nữa. Rồi. Đã đưa thì phải đưa cho chót. Sao lại mang con bỏ chợ được? Có gì đâu mà đem con bỏ chợ. Khu này á toàn là bà tám không à. Em muốn làm đề tài cho họ nhiều chuyện. Anh về đi. Thôi được rồi, mai anh rước em. Ừ. Bye em. Bye bye. Anh sao vậy? Hôm nay anh có chuyện gì hả? Quê em ở đâu vậy? Dạ, quê em ở dưới miền Tây. Nhà nghèo quá, học hết lớp 3.
không có việc gì làm nên phải lên đây kiếm việc làm. Mỗi tháng kiếm được bao nhiêu tiền? Dạ, cũng chỉ đủ sống thôi. Đỡ hơn ở dưới quê. Vậy em có thấy hài lòng không? Sống tạm bợ vậy thôi anh ơi. Đi làm về mệt, lăn ra ngủ như chết. Có hơi sức đâu mà nghĩ xem mình có hài lòng hay không. Vậy kệ cũng sướng. Khỏi phải bận tâm lo nghĩ này nọ. Sướng gì đâu anh ơi. Phải kiếm ăn hàng ngày, cực như con trâu. Hãy nghĩ là đói. Như anh vậy mới sướng nè. Biết thế nào là sướng với khổ. Anh cũng từ dưới quê lên đây lập nghiệp như em thôi. Cũng mơ ước có cuộc sống giàu sang, thành đạt. Mà rồi có sung sướng gì đâu. Không chừng mừng ruộng ở dưới quê lại khỏe hơn. Vậy gia đình anh sao rồi? Em thấy đó, anh vẫn một mình. May mà đêm nay còn có em. Tại anh không muốn đó thôi. Anh quơ tay một cái thiếu gì em út. Muốn hoa hậu cũng có nữa là. Ai mà làm vợ anh chắc tôi 9 kiếp lận. Thôi được rồi em. Cảm ơn em nhiều. Gọi cho anh chiếc taxi. Anh phải về bây giờ đây. Ủa? Mình chưa. Hay mình... Được rồi. Nói chuyện với em như vậy là anh rất vui. Cảm ơn em nhiều lắm. Vậy đủ rồi anh. Nói thiệt, tiền ai không ham. Nhưng mà em không muốn mình phải suy nghĩ nhiều. Cảm ơn anh. Ừ. Làm cái gì mà gần 11 giờ khuya mà không thèm nghe máy? Làm cái gì mà giờ này chưa về? Rồi bày đặt gọi điện nữa. Sao má gọi mà con không bắt máy? Dạ, con Thủy đây. Huynh chưa về hả bác? Xin lỗi cô Thủy nghe. Giờ này mà chưa thấy nó về. Nó có lên cơ quan không cô? Tôi lo quá à. Dạ, Huynh đang đi công tác nên không có ở cơ quan. Bác cứ bình tĩnh, con qua bác bây giờ. Dạ cảm ơn cô. Alo. Tôi Thịnh đây anh. Có cháu Huy ở đó không em? Nó mới ra công an trình báo dù bạn gái nó bị bắt cóc. Tôi cũng vừa phải làm việc với cảnh sát về trường hợp của cháu Hoa. Vì nể anh, vì cũng là bạn của cháu Huy, nên tôi mới nhận cháu Hoa vô làm việc. Chuyện này bây giờ càng lúc càng rắc rối. Chú phải kiếm một vật hy sinh đi. Anh nói vậy nghĩa là sao? Chú cũng biết rồi đó. Chuyện càng ngày càng lùm xùm. Nội cái vụ con nhỏ bạn của thằng Huy bị bắt cóc đúng ngay thời điểm này đã là phiền phức cho mình lắm rồi. Phải thi chốt thôi. Không còn cách nào khác đâu chú hai à. Anh nói rõ xem. Thi chốt nào? Theo tôi, hy sinh chú Quý là thích hợp nhất. Cái chính là mình và sếp thỏa thuận với nhau. Chứ có ai biết gì đâu mà lo. Thời gian gấp lắm rồi đó. Tôi nhắc để chú nhớ. Chào ba. Tụi cảnh sát hỏi nhiều không? Cũng chỉ xoay quanh đến các mối quan hệ giữa nhà mình với ban quản lý dự án. Anh cứ yên tâm, em biết cách trả lời đúng để không làm phiền tới gia đình.
Anh lo là lo vậy thôi, chứ không ảnh hưởng gì đâu. Ba cái chuyện này anh nhạy lắm. Lần đầu gặp nó, anh đã sinh nghi rồi. Cũng may cho mày đó. Anh dòm ai mà không suy nghi mới lạ đó. Thiệt ra cô ấy có làm gì kia chứ? Có dính dấp gì tới anh hay tới nhà mình đâu mà anh nói vậy? Sao lại không? Mày đúng là thằng khờ. Nó qua mặt được mày, chứ làm sao qua mặt được tao? Anh nói tôi nghe coi, cô ấy làm gì nên chuyện nào? Mày có biết nó là cảnh sát không? Cảnh sát à? Anh có đùa không vậy? Nó là cảnh sát. Tao đã cho điều tra. Tên thật của nó là Quỳnh, chứ không phải là Hoa như mày tưởng. Cứ cho cổ là cảnh sát đi, thì chuyện đó có dính dáng gì tới gia đình mình? Tin hay không là chuyện của mày. Nhưng mà tao được biết nó là cảnh sát chìm. Nó lừa mày vào nội bộ lấy thông tin làm ăn của gia đình mình đó. Biết chưa? Anh nói bậy. Nếu muốn vậy thì cô ta phải vào nhà mình, chứ vào ban quản lý dự án làm gì? Anh nói tôi không hiểu. Chú Thịnh là người đầu nguồn phân bố dự án. Từ đó lần đến nhà mình báo xa. Mày nên tỉnh lại đi, nếu không mày sẽ phá hoại sự nghiệp làm ăn của tao và ba. Cố công gây dựng đó. Còn má nữa, má cũng sẽ chết sớm như mày đó. Đừng nói gỡ. Mà thôi tôi biết rồi. Chính anh đã bắt cóc cô ấy phải không? Định làm gì người ta? Cổ đang ở đâu? Tao đâu có điên gì đụng tới cảnh sát. Nó gây chuyện với bên dự án, người bên đó xử thì sao? Thôi bỏ đi. Thiếu cha gì gái, mày quan tâm con nhỏ đó làm gì? Anh chẳng biết cái cốc khô gì cả. Còn mày, để cho gái nó sợ mũi. Alo? Cái gì? Được rồi, tao tới liền. Anh hai, anh cứu em gấp anh hai. Chuyện gì vậy? Vừa rồi á, đoàn thanh tra và cảnh sát kinh tế tới tìm gặp em. Họ cần cái gì? Họ muốn thanh tra vô đường giao thông liên thôn. Cái đó họ đã quyết toán cả tháng này rồi. Có vấn đề gì mà chú phải lo? Vậy mới nói về chất lượng công trình. Xe tải á, trốn trạm thu phí, chạy vào đường đó làm hư mấy đoạn. Bây giờ dân họ kiện. Cái đó địa phương họ chịu trách nhiệm, không liên can gì tới mình. Mình chỉ tư vấn khảo sát và thiết kế thôi. Anh Thịnh nè, em xin nói thiệt, em không muốn qua mặt anh đâu. Nhưng vụ này lớn, hầu hết các hạng mục đều do công ty Ngọc Ly làm. Em đứng ra chịu trách nhiệm ký kết các hạng mục của dự án với địa phương. Bây giờ á, họ còn sờ vô cầu vượt nè, hầm chui của Ngọc Ly làm nữa, thì em dựa cột là cái chắc rồi. Anh tha thứ cho em cờ bạc, cá độ thua nhiều quá, nợ nần nhiều quá, em đành phải làm liều như vậy.
Bây giờ anh xuống tay giúp em đi anh hai. Tôi cứu chú bằng cách nào? Anh quen với anh Đức á, quyền giám đốc công an thành phố. Anh nói giúp em, chứ không em chết đó anh hai. Thôi được rồi, như thế này, tôi sẽ kiếm một số sai phạm nhỏ, chứng tỏ rằng chú có bòn rút tiền của cái dự án đường giao thông liên thôn đó, rồi đem nộp chú cho cảnh sát kinh tế. Chú nghĩ sao? Anh nói giỡn hả anh hai? Không, tôi nói nghiêm túc đó. Khi muốn một đám cháy không lan rộng, thường thì người ta dùng cách phun nước, nhưng tôi thì không làm như vậy. Tôi sẽ cho đặt một trái phá, nổ cái rầm, lửa sẽ tắt ngúm. Vụ đường giao thông liên thôn này là chuyện nhỏ, chú sẽ không sao đâu. Chỉ có cách này mới bưng bít được chuyện của chú, cả thương vụ làm ăn với Ngọc Ly và Trần Lợi nữa. Nếu không thì chúng ta sẽ mất cả chì lẫn chài, có khi còn bị tử hình cả đám nữa. Em ngu lâu, nên bây giờ mới như vậy. Em không dám giấu gì anh nữa. Anh tính sao cũng được, miễn sao em thoát khỏi vụ này. Họ mới tử hình đó. Một thằng tham nhũng chỉ có vài chục tỷ, nên em sợ lắm. Chú chịu đựng ít lâu, vì bên cảnh sát cũng là chỗ quen mà. Mình không cần chạy vậy, chỉ cần chấp hành pháp luật đúng là được. Gọi là giam, nhưng thực ra tôi sẽ lo cho chú được thoải mái. Còn tôi là còn chú, cứ yên tâm. Mấy vụ này xảy ra hà rầm, mấy sếp cũng chỉ giơ cao đánh khẽ thôi, chứ mấy ổng đâu có muốn làm rùm beng chi. Sau vụ này, tôi sẽ đứng ra thành lập công ty riêng, một mình một cõi. Làm ăn vậy khỏe hơn làm việc cho nhà nước. Anh thử tính xem, thiết kế vụ này có lâu không? Tôi sẽ cố gắng thu xếp chuyện này trong thời gian nhanh nhất. Thôi, chú cứ về nghỉ đi. Tôi sẽ gọi điện cho cảnh sát kinh tế. Dạ. Có tình huống đột xuất, tên Đàm đã rời khỏi nhà. Huy đang bám theo hắn, em cũng đang bám theo. Anh sẽ cho triển khai ngay đội phối hợp. Một đội cảnh sát cơ động đang túc trực sẵn, đang chạy theo em. Ok, cảm ơn sếp. Ừ. Anh Đàm, xử nó đi, rồi bỏ vô ba bố, quăng xuống sông cho tao. Thôi đi anh. Bắt cóc thì được, chứ em không tham gia mấy cái vụ giết người đó đâu. Em sợ lắm. Hay mình thả nó đi anh. Mình dọa như vậy cho nó sợ thôi, chứ giết người làm chi. Nó không biết ai bắt cóc nó là được rồi. Mà em thấy nó có đe dọa gì ai đâu. Xử lý nó cho tao. Có thể là nó đã biết giọng của tụi bay, hoặc là biết mặt tụi bay. Nó không thể sống được, hiểu chưa?
Huynh. Thanh. Có sao không? Không sao. Sao không tìm cách thoát sớm? Tôi định để tới cùng coi thằng Trùm là ai. Chưa gì hết ông nhảy vô rồi. Ngon quá ha. Đợi cho bà thấy mặt được thằng Trùm, không chừng hồn đi khỏi xác. Liều thiệt. Mà sao không biết tôi bị nhốt ở đây? Bám theo bạn trai bà thì biết chứ gì. Hóa ra em chỉ lợi dụng anh để làm nhiệm vụ à? Sao anh biết chỗ này? Tôi đi theo linh cảm, cũng chỉ là suy đoán thôi. Xin lỗi. Vì lý do bí mật nên chúng tôi buộc lòng phải tạm giữ anh một thời gian. Khi nào thích hợp chúng tôi sẽ thả anh ra. Mong anh thông cảm. Tôi hiểu. Chỉ cần anh hợp tác với chúng tôi, anh sẽ được đối xử đàng hoàng tử tế. Cho tôi hỏi một câu được không? Chẳng qua em chỉ lợi dụng anh, có phải không? Alo, đã giải cứu được Quỳnh. Bây giờ cần phải cử người theo dõi Đàm ngay. Qua hắn mà Quy biết đường tới đây. Đàm có mối quan hệ thế nào với bọn bắt cóc, chúng ta cần phải làm rõ ngay. Rõ. Về. Sau những vụ việc sai quấy vừa qua, buộc lòng chúng tôi phải đi đến quyết định là tạm đình chỉ công tác anh Quý để tạo điều kiện cho công tác điều tra, và cũng để chính cơ quan chúng tôi hiểu thêm về cán bộ của mình. Đồng chí biết đó, chúng tôi quản lý khối lượng công việc rất lớn, khối tài sản đồ sộ, cho nên vướng vào những vụ việc như thế này cũng là lẽ bình thường. Anh nghĩ đó là bình thường à? Tôi thành thật nhận khuyết điểm là vì quá lo cho tiến độ mà chưa được sâu sát. Tôi hứa với các đồng chí sẽ hợp tác hết mình với cơ quan điều tra, để nếu như có sai sót sẽ loại trừ ngay lập tức. Cảm ơn anh. Tôi muốn hỏi, theo điều tra sơ bộ, các anh đã phát hiện được điều gì bất thường trong công tác quản lý của Phó Giám đốc Quý không? Như tôi đã nói, tôi đang nhờ bên kiểm toán rà soát lại toàn bộ quỹ đầu tư, các công văn phân bổ tiền cho các dự án. Ngay khi có gì khuất tất, chúng tôi sẽ thông tin ngay cho các đồng chí. Sao vậy? Cậu không thấy là tôi đang tiếp khách đây sao? Tôi biết chứ. Xin lỗi anh. Tôi chỉ muốn xin giám đốc 2 phút. Chuyện hôm bữa tôi báo á, rốt cuộc bữa nay đã trở thành thảm cảnh vì chúng ta không chịu làm gì. Hôm đó tôi đã hẹn gặp ông già. Không tin thì cậu cứ hỏi cậu Đạt. Tôi đã bay từ Hà Nội về để gặp ông ấy, nhưng đã quá muộn. Và bây giờ kẻ có tội đầu trong cái liên doanh này bị xử phạt vì làm tổn thất của công quỹ 150 triệu đồng. Đã đúng chưa? Tôi nghĩ anh ta tội nặng hơn rất nhiều. Tại sao cậu không chịu hiểu là cơ quan chúng ta đang có quá nhiều vấn đề? Cậu phải để tôi giải quyết từ từ chứ. Tôi đang đau đầu lắm, cậu biết không? Có lẽ với quá nhiều vấn đề trong lúc này, anh khó mà giải quyết được.
Ý cậu muốn gì? Nếu như anh cần, tôi có thể gọi người đến giúp anh giải quyết mớ bòng bong này. Là ai vậy? Còn rất nhiều lực lượng khác có thể giúp chúng ta làm sạch lũ sâu mọt này. Mình sẽ gọi cho báo chí. Nè, không. Làm như vậy là cậu đưa tôi vào thế cùng chứ không phải là giúp tôi đâu. Trước tiên là phải báo cảnh sát. Mà tôi thì đang làm việc đó đây. Hết thời gian rồi. Hồi nãy tôi xin có 2 phút. Thôi tôi đi làm đây. Nè, nhớ không được manh động mà hư hết mọi chuyện đó. Cứ để tôi giải quyết. Một người trực tính và rất có trách nhiệm. Cậu ấy là bà con của tôi đó. Chào các bạn. Dạ, chào anh. Đây là anh Đức, Dạ. Phó Giám đốc Công an thành phố. Dạ. Bạn lâu năm của tôi đó. Dạ. Anh ấy sẽ giúp chúng ta tháo gỡ cái vụ này. Dạ. Tôi có thể giúp gì cho các bạn? Anh Đức à, trong này là 30.000 đô. Chúng tôi sẽ đưa tiếp cho anh, tùy diễn tiến sự việc tiếp theo. Trước hết, nếu muốn kiếm tiền thì tôi sẽ không lấy của các bạn. Cậu nói có một đơn vị nào đó cài người vào chỗ cậu để điều tra và bị xã hội đen xử lý, hả? Các cậu muốn rõ trắng đen thì nên đầu thú trước để tránh bị trả thù. Mình đồng ý đến đây á, không phải để nhận tiền rồi chạy tội cho các cậu. Cứ làm đúng thủ tục tố tụng theo cơ quan pháp luật quy định. Tội đến đâu sẽ truy đến đó. Đừng lo. Dạ, xin anh giúp đỡ giùm em. Em không để anh thiệt thòi đâu. Đây là tấm lòng của em. Mong anh nhận cho. Cất tiền đi. Mình sẽ ở lại ăn cơm với các bạn. Nếu không, mình sẽ ra về. Tôi xin nhắc lại, tôi không nhận tiền để bẻ cong luật pháp. Cậu đúng là vị quan thanh liêm. Tôi có phấn đấu cả đời cũng không bằng được cậu. Cho mình xin lỗi nha. Cậu Quý, cậu cất tiền đi. Nào, chúng ta uống một ly với nhau ha. Dạ mời anh. Đây là kết quả kiểm toán. Số tiền thất thoát là 150 triệu. Kèm theo quyết định kỷ luật thuyên chuyển công tác. Những thứ này sẽ được gửi sang bên điều tra. Như vậy tội có nặng không anh? Với số tiền đó, mức độ kỷ luật chỉ là hình thức. Họ sẽ không để ý khi cậu tự giác khai nhận. Chỉ là tạm giam thôi. Cậu nộp tiền đền bù. Nếu như miễn truy cứu hình sự được thì càng tốt. Mà nếu có phải ra tòa thì cũng chỉ vài tháng thôi. Tôi biết là cậu đang căng thẳng, nhưng mà sau vụ này cậu sẽ rất thoải mái. Không biết chừng nào mới thoát khỏi cảnh này. Mệt quá. Ráng đi. Tôi sẽ làm mọi cách để cậu được về sớm nhất. Mời vào. Ngồi đi, chào mình chút. Dạ. Dạ. Chào các cậu. Chào sếp. Chào sếp. Dạ. Khỏe chứ Đức? Dạ khỏe anh. Mời ngồi. Mình chỉ mệt với cái đội này thôi. Mình là sếp của tụi nó ở đây.
Mà tụi nó chỉ chào mình bằng anh thôi à. Sếp Minh bây giờ không còn là sếp của các cậu nữa đâu nha. Hay là các cậu đang có ý định chuyển về học viện cảnh sát để học lại? Dạ không, sếp cứ đùa. Tôi đọc báo cáo rồi. Cô Quỳnh đúng là gan bằng trời. Dám vô hang cọp, dữ dằn nha. Chúng tôi xin viện kiểm sát bắt khẩn cấp Bùi Văn Quý, phó giám đốc ban quản lý dự án. Trường hợp có liên quan tới vụ cá độ bóng đá và giết người. Đây là toàn bộ hồ sơ của hắn. Bùi Văn Quý, ban quản lý dự án. Cha này lắm tội đó nha. Vậy là sao anh? Cảnh sát kinh tế đang điều tra tội tham nhũng. Diễn biến khá phức tạp. Vì ngay từ đầu hắn đã đầu thú. Lúc đó tôi chưa biết bên đội đặc nhiệm cũng đang điều tra vụ án này. Vậy là mình có cớ để bắt hắn điều tra. Bắt hắn lúc nào mà chẳng được. Vấn đề là tại sao hắn đầu thú. Mấy bữa trước á, Quý có mời tôi ăn cơm và đề nghị thành khẩn khai báo để được khoan hồng. Không ngờ hắn còn cả một mớ tội danh khác. Tôi có đọc báo cáo. Vụ việc không chỉ dừng lại ở một mình hắn đâu. Tôi đang nghĩ đằng sau Quý còn cả một tập đoàn tội ác. Tôi mời anh Minh và hai bạn sang đây là để bàn kỹ vụ này. Ta phải cất một mẻ lưới thật hoành tráng. Bây giờ cô Quỳnh hãy nói kỹ hơn về ban quản lý dự án, nơi mà cô đột nhập vào, và những gì cô biết về ông Thịnh, một người bạn thời trung học của tôi. Mày tới đây làm gì? Sao không đi làm? Hay bị đuổi nữa rồi? Không, bữa nay con được thưởng 1 triệu với nghỉ ngày. Tính qua rước má về nhà cho cậu Thịnh á. Ông thích uống nước cam lắm. Bữa nay đi làm mới biết đường cư xử rồi đó. Mà nè, được nghỉ chứ không phải cự cãi với mấy sếp rồi bị phạt phải không? Thiệt tình, không biết chừng nào mới ổn với mày. Đã nói là không mà. Bộ má không tin con hả? Hôm nay con qua con rước má về với vợ con nghỉ ngày. Mình đi đầm sen chơi. Trời đất, mày có khùng không? Không nghỉ lễ gì hết, tự nhiên nghỉ đi chơi. Sang dữ. Má, cậu Thịnh có nhà không? Ông mới vừa về. Mấy bữa nay thấy ông bực bội cái gì đâu á. Mà mày hỏi ông làm gì? Thôi, mày về đi, để tao vô tao nấu cơm cho cậu Thịnh. Ai vậy Du? Thằng Thắng, nó mang biếu cậu mấy trái cam. Sao Du không bảo cậu ấy vào đây? Thôi, nó phải về chứ. Cậu mệt, nó vô quấy rối cậu sao được. Cậu ăn cơm nha, tôi dọn. Thôi khỏi, tôi không đói. Du cứ về nghỉ đi. Biết cậu mệt, nhưng tôi liều hỏi cậu một câu. Thằng Thắng con tôi á, nó làm ở chỗ cậu có ổn không? Nếu nó làm cậu bực thì cậu đừng nể tôi, cứ cho nó nghỉ đi. Thằng đó tính tình kỳ cục lắm. Nhiều lúc nó làm phiền người khác. Bộ có chuyện gì sao Du lại hỏi vậy?
Mấy bữa nay tôi thấy nó kỳ cục lắm. Nằm thở dài thường thượt á. Nó đang làm cái chuyện gì đó. Tôi sợ nó gây chuyện. Không, tôi rất thích cậu ấy. Nhiều lúc tôi muốn sống như cậu ấy mà không được. Chú nên tự hào vì có một người con sống trong sạch và thẳng thắn như Thanh. May quá. Tôi sợ nó cứ làm cậu buồn. Cậu á, là người nhân hậu, biết đánh giá con người. Bồn tắm tôi đã chuẩn bị rồi. Cậu tắm cho khỏe. Tôi về nha. Alo. Alo. Đàm hả? Dạ. Chú Hai Thịnh đây. Dạ, con nghe. Cho người theo dõi cậu Thắng, một giám sát viên bên chú. Nếu như thấy cậu ta ghé vào tòa soạn báo hoặc cảnh sát thì tìm cách chặn lại rồi báo ngay cho chú. Dạ, con nghe rồi chú Hai. Nhớ không được làm gì cậu ấy đó, vì đó là bà con của chú. Cậu ấy chỉ trực tính thôi, chứ không có gì đâu. Dạ. Anh Đạt ơi. Trời đất, sao cậu biết mà lặn lội tới đây? Sếp thì đến thăm sếp không được sao? Anh em làm chung cơ quan mà có biết nhà nhau đâu. Công nhận nhà anh đẹp thiệt. Hèn chi biếu anh chị ít trái cây. Cảm ơn. Dạ chào chị. Chào cậu. Thôi em về, má với vợ em chờ cơm ở nhà. Cậu ở lại uống với tôi miếng rượu đi. Dạ thôi được rồi sếp. Dạ chào chị. Trời ơi, cậu khách sáo quá à. Bữa nào rảnh á, cậu cứ ghé chơi. Nhà tôi bà con đều ở dưới quê nên ít ai ghé chơi lắm. Dạ chị tốt thiệt. Bữa nay em ghé sao? Dạ. Hình như cậu tới tìm tôi có chuyện gì. Sao không chịu nói? Em muốn nói với anh một chuyện, nhưng thôi. Cậu đã tin tôi mà tìm tới đây, sao không tin cho trót? Chuyện nó có tốt đẹp gì đâu anh. Mấy lần trước tôi cản cậu chuyện này chuyện nọ là muốn giữ cho cậu được yên ổn. Thì bởi vậy bữa nay nhìn thấy gia đình của anh yên ấm như vậy, em lại nghĩ không muốn phá hỏng nó. Ý cậu là... Thôi có chuyện gì cậu cứ nói ra đi. Hai người nghĩ cách giải quyết vẫn hơn một người mà, đúng không? Đêm trước khi chết, ông Thông có đến tìm em và đưa cho em cái gói này. Trong đây là toàn bộ giấy tờ hồ sơ đất đai của cả xóm. Nó chứng tỏ cán bộ địa phương họ đã lợi dụng dự án của mình mà cướp đất của dân. Tài liệu này là do ông Tư Liêm, bí thư của xã, và ông Thông thu thập được. Sao ông Thông đưa cho cậu? Có lẽ do linh tính không ổn, cho nên ông mới giao cho em. Mà em thấp cổ bé họng thì làm được cái gì anh? Em tính nói với ông giám đốc Thịnh. Ông là một người bà con xa của em. Nhưng mà qua cái việc ông xử lý ông Quý qua loa như vậy thì em biết chắc là họ đang ăn chia với nhau. Em quyết sẽ làm sáng tỏ chuyện này. Nhưng mà em cần một người có trình độ và tâm huyết như anh nhúng tay vô thì kết quả nó sẽ tốt hơn. Tôi hả? Anh không cần nói nữa. Em hiểu. Vợ con anh cần một mái ấm. Thôi em về. Em sợ nhà em trống trải quá. Để cái này không ổn. Em đang tìm một chỗ thiệt an toàn để cất nó. Nhưng thôi, để em tìm cách khác.
Chào anh. Cậu Thắng, đưa nó cho tôi.